Hôm nay lại có một đơn nữa này, từ bạn Thủy Shop. Anh ấy đặt 2 cái Squishy này. Squishy bự hơi là bự á, 2 cái Squishy to nha. Squishy to vẫn là 1k nha mọi người. Tí mình cho thêm Squishy đồ ăn nữa. Nên mình sẽ xem giá như nào đó nha. Ok, bây giờ mình chốt đơn cho bạn đến đây. Có túi ship không ta? Đây còn mỗi túi này không biết có được mình giờ không trời. Mong mình giờ nha. Nhưng mà vừa cũng vừa một kế quá à. Không thể vừa được 2 kế mọi người ơi. Trời ơi, chán quá. Còn đúng cái túi hồi bự quá đi. Mình sẽ lấy túi đóng hàng vậy. Túi này đi, mình mới làm được túi này xong. Quán những người có nguy cơ cao được làm xét nghiệm gen tốt để chẩn đoán nhanh, chính xác, miễn phí. Đồng thời khi X-quang trời ơi, túi nào cũng bán cái này hết trơn, sao mà hết trời ơi là trời ơi. Bự chà bá như này làm sao mà túi cho nó hết đây. Hả mọi người ơi, chán quá. Ok. Cao huyết áp này, dịch kéo dài này, trên 60 tuổi này, có cái bệnh nền này thì chúng tôi sẽ khám sàng lọc. Người dân đến khám sàng lọc còn được mình lấy cái này đây nha. Đây nha mọi người, coi cho mọi người kia chiếc thanh kim của mình đây. Này. Trong số các bệnh truyền nhiễm như là bệnh có thể chữa khỏi và phòng ngừa được. Cái sự quan bất thường và những người có triệu chứng như nào thì đối với người lớn việc lấy đờm và trẻ em thì được cái mốc phân để làm cái bớt. Đây là một cái công cụ mà giúp cho vừa nãy thì mình bị đổ máy quay nên là sao các bạn nhỉ? Sau một năm triển khai chiến dịch đã phát hiện được 1.750 trường hợp mắc lao và 600 cái này nữa tí mình sẽ ghi xem nào. Đây là Squishy gấu. Ok. Trời ơi, nó bự chà bá luôn á. Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam và Cảnh sát biển Indonesia vừa tổ chức hội nghị trực tuyến ký kết bản ghi nhớ về hợp tác an ninh an toàn hàng hải. Hai bên khẳng định tầm quan trọng của quan hệ hợp tác song phương. Lấy quà để cho bạn ấy nghe. Đây mọi người ơi, sẽ lấy quà, sẽ lấy cho bạn ấy xanh này đi ha. Xanh này đi, tại vì em bạn ấy thích một xanh dương. Nó xanh dương nhiều rồi nên mình sẽ lấy xanh đậm. Lấy đây nữa nha mọi người. Đó, mình tặng như này ha. Cho vào cái túi này. Cho một chút bông vô đây. Khoan khoan, cho một chút cái này vô nữa. Đây nha. Cái này là vuông. Cho một chút vô đây. Và thả vào các ô tương ứng. Công nghệ này giúp tăng năng suất phân loại rác từ 50 đến 90%. Mỗi nhà máy có thể phân loại tới 120.000 tấn rác thải công nghiệp mỗi năm. Công nghệ phân loại rác bằng trí tuệ nhân tạo hiện đã có mặt tại khoảng 20 quốc gia và hứa hẹn sẽ là giải pháp hiệu quả góp phần bảo vệ môi trường. Cuối bản tin là những thông tin dự báo thời tiết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại trong bản tin lúc 12 giờ. Mình không dám này nữa. Rồi, bây giờ cho vào một cái túi này. Cho phía túi vui. Mình sẽ lấy túi này nha. Rồi mình sẽ nhấn vào đó. Đây, túi này là túi bóc bong bóng, nếu có vừa chờ. Vừa có vừa một túi thôi, mình không lấy túi bé nữa. Cái túi này luôn. Mình có quà cho bạn ấy. Chúng ta đã hình thành những không gian số và thế hệ số. Thử thách của dịch bệnh đã cho thấy sự linh hoạt trong chiến dịch điều hành và sức sáng tạo, thích nghi các doanh nghiệp. Để lại chúng ta sẽ chắc chắn trong giai đoạn mới. 2021 chuyển hướng con đường.
Đây, Âm nhạc ba la bùa dạ. Đây Hằng có mặt ở đây nha. Ok, và mình đã có nghe thôi. Mình không cần đi cho tất cả nha. Bye bye. Bye bye nha.